Mến chào tất cả quý anh chị và các bạn đã quay lại với kênh Dịch lý ứng dụng, nơi chia sẻ những kiến thức về dịch lý và phong thủy trong cuộc sống. Trong nội dung video hôm nay, sẽ chia sẻ tới quý anh chị và các bạn hiểu thêm về các đồ vật được sắp xếp và bố trí trong phong thủy. Mời quý anh chị và các bạn cùng tham khảo nội dung dưới đây. Các đồ dùng phong thủy, các loại tượng gồm tượng đá, gỗ, đất, đá quý, than đá vân vân. Tượng có thể thành dạng như thực, hoặc có hình thể khối. Tất cả các loại tượng đó đều có giá trị phong thủy nhất định. Vì vậy các nhà phong thủy đã ứng dụng tượng vào việc tăng điều lợi, giảm điều hại, nguyên nhân do phong thủy của môi trường, của nhà ở, của cơ sở có khiếm khuyết gây ra. Về khía cạnh phong thủy theo quan điểm dịch lý, những bức tượng có hình dạng hữu hình, hình dạng thực, sẽ có sức mạnh hơn tượng hình khối trừu tượng. Chất liệu làm tượng cũng có ý nghĩa phong thủy khác nhau, ví dụ như tượng đồng biểu hiện sự may mắn giàu có. Tượng đá biểu hiện sự trường tồn, tượng đá quý, ngọc thạch biểu hiện sức mạnh, tiềm ẩn thiên lực, khí lực, giúp con người khỏe mạnh, ít tật bệnh. Tượng bằng sắt giúp tăng khí lực. Tượng bằng vàng bạc, biểu tượng sự vinh hoa, trọng vọng. Tượng đất, thổ nguyên khí, biểu tượng đức tính. Tượng bằng than đá biểu hiện lòng nhiệt huyết. Tượng bằng gỗ biểu tượng sức bền, sự tôn nghiêm. Tượng bằng các chất liệu kim khí khác để khắc ác khí. Tượng bằng các chất liệu là sản phẩm hóa học càng có hiệu quả tăng từ lực cho môi trường. Các giả tượng tức thời không có giá trị, như tượng đắp bằng, băng, tuyết, cát, mùn cưa ép vân vân. Tượng có hình dáng điển hình, mà các nhà phong thủy sử dụng, để bổ trợ các ý nghĩa phong thủy cho tùy từng loại hình cơ sở. Ví dụ như, tượng dựng ở các điểm thờ tự gồm, tượng người, ngựa, hay, hạt, nghê, rùa, rồng. Thuộc tứ linh, thường gọi là tứ linh tượng, để tôn nghiêm, ngăn ác quỷ ở trước cửa, trước ban thờ vân vân. Sử dụng tượng ở các nơi này làm tăng sự uy nghiêm, xung lực nguyên khí thần oai. Nó tạo nên tâm lý an bình, tăng sức mạnh tâm linh, tăng đức tin vào oai thần, chống lại các thế lực đen tối, ác quỷ. Tượng hình con hươu, nai, bằng đồng đem lại sự giàu có. Người Trung Hoa xem hươu nai là lộc. Nó mang lại sự phú quý. Tượng hình con cò, con rùa là biểu tượng mong điều thọ trường. Song với ý nghĩa phong thủy, các tượng này được dựng ở sân vườn, cảnh nhằm tăng sinh khí môi trường, tạo nên tâm thực tốt của con người, sống hay làm việc trong môi trường ấy. Tượng thuộc loại mô phỏng, hình khối mang tính hành thổ. Nó có ý nghĩa làm giảm lực của hành hỏa và ngăn chặn sức mạnh thái quá của hành thủy. Ví dụ, trong nhà sơn toàn màu sáng. Dương lực mạnh, không cân bằng ta đặt một tượng có màu xanh ở sát bức tường bên trái, hướng huyền quang, sẽ làm cân bằng âm dương. Hay ở một bể non bộ, ngoài hòn non bộ, tượng hình thể, người ta thường thêm tượng ông lã vọng câu cá. Thực ra làm như vậy để kiềm chế bớt thủy khí, lại vừa sinh động, vui mắt người ngắm cảnh. Vài cây bonsai tạo thêm sinh lực cho hòn non bộ. Tượng cần đặt đúng chỗ, bệ tượng vốn đặt ở sân, vườn ta cần lưu ý các cạnh cửa bệ tượng không đâm vào các nhà, nhất là cửa chính, lân cận sân, vườn, các cạnh sắc nhọn tượng trưng cho sát khí. Ta đặt bệ tượng mà không lưu ý, thì từ ý định tốt lại hóa ra xấu, bất lợi. Tiếp đến là bể cá cảnh và ao nhỏ thả các loại cá màu. Bể cá cảnh với ý nghĩa, đem mang lại sự phồn thịnh cho gia chủ. Bể cá nơi thể hiện sự ôn hòa ngũ hành và âm dương. Vì vậy đặt một bể cá cảnh trong nhà, trong phòng là biểu tượng của tiền của lưu thông sinh sôi tốt. Bể cá, ao cá cảnh có đủ kim, thủy, mộc, hỏa, thổ. Một vòng sinh khắc tuần hoàn không bao giờ ngưng nghỉ. Một bể cá cảnh tốt phải đủ bộ, cây thủy sinh, nước, bọt khí, cá đủ màu và bình chứa thủy tinh, khung bằng kim loại hay đế kê bằng kim loại. Một ao cá màu nhỏ cần có hòn non bộ, cây thủy sinh như sen, súng, tạo thác nước chảy xối tung bọt, như vậy bể cá cảnh, ao cá nhỏ mới có được ý nghĩa phong thủy. Nó mới thực sự đem lại điều mong ước của ta. Cá trong bể cá không nhất thiết phải to, cá rồng, cá la hán hay cá koi mới mạnh. Đó là sai lầm. Cá to hay nhỏ như hắc moni hay bảy màu, kiếm vẫn tốt, song nếu trong một bể thiếu vài ba hành cũng không ích lợi gì. Cần lưu ý rằng không dùng tranh ảnh có các biểu tượng ép phía ngoài bể cá tạo giả cảnh lại càng vô giá trị. Bể cá cảnh là một biểu tượng của thiên nhiên thu nhỏ, sinh động và có sức sống.
Các giả cảnh làm mất ý nghĩa bể cá cảnh theo quan điểm phong thủy. Tiếp đến là quả cầu thủy tinh, với ý nghĩa là thu hút tăng cường năng lượng. Quả cầu thủy tinh dùng đặt hoặc treo nó đều có ý nghĩa, dù nó là quả cầu thủy tinh to, hay thậm chí nhỏ để chặn giấy trên bàn. Tất cả đều có giá trị mặt phong thủy như nhau. Ta treo hay đặt, cầu thủy tinh đều là biểu tượng tăng cường dương lực và phản chiếu để khắc kỵ. Treo một quả cầu thủy tinh ở hành lang, hay trước cửa nhằm điều vận luồng khí bốn phía lưu thông, đặt cố định một quả cầu thủy tinh ở một vị trí nào đó, để phản chiếu với ý khắc kỵ. Tuy nhiên để tăng tính hiệu quả tối ưu, cho các đồ vật trên, thì còn phụ thuộc vào thời vận của phong thủy, và các yếu tố nội, ngoại cảnh của căn nhà, từ đó mà sắp xếp cho đúng theo phong thủy và khoa học, để mang lại nhiều điều tốt lành. Video tạm thời nói đến đây thôi, cảm ơn quý anh chị và các bạn đã theo dõi. Hẹn gặp lại ở video sau.